Câu chuyện của chúng ta bắt đầu không phải từ những ghi chép bằng văn bản, mà từ những cánh đồng màu mỡ của đồng bằng sông Hồng. Chính tại nơi đây, tổ tiên của chúng ta, người Lạc Việt, lần đầu tiên trồng lúa và xây dựng cộng đồng của họ. Họ là những nông dân tài tình chế ngự dòng nước hoang dã với hệ thống kênh mương và đê điều phức tạp. Vùng đất này đã sản sinh ra một nền văn hóa độc đáo, một nền văn minh sẽ vang vọng qua hàng thiên niên kỷ. Những truyền thuyết về các vị vua hùng nhà nước Văn Lang kể về Vương quốc Việt Nam đầu tiên. Đây là thời kỳ của thần thoại và nền tảng, nơi bản sắc của một dân tộc được hình thành theo nhịp điệu của các mùa văn hóa Đông Sơn, nổi tiếng với những chiếc tròng đồng tráng lệ. Bình minh của thiên niên kỷ đầu tiên mang đến một thử thách ghê gớm cho quốc gia đang phát triển của chúng ta. 1.000 năm đô hộ bởi các triều đại hùng mạnh từ phương Bắc. Đây là một thời kỳ thử thách to lớn, một cuộc đấu tranh lâu dài và gian khổ để bảo tồn bản sắc của chúng ta chống lại áp lực quá lớn. Quân chiếm đóng tìm cách đồng hóa dân tộc ta, áp đặt ngôn ngữ của họ, văn hóa của họ. Tuy nhiên, tinh thần Việt Nam đã không chịu bị dập tắt. Trong các làng mạc và trong trái tim của người dân, suốt đêm dài này, các anh hùng và nữ anh hùng đã đứng lên lãnh đạo nhân dân ta kháng chiến. Hai Bà Trưng, hai nữ anh hùng đã lãnh đạo một cuộc nổi dậy lớn vào năm 40 sau công nguyên, đã trở thành biểu tượng vĩnh cửu cho sự bất khuất của chúng ta. Sau này, những nhân vật như Bà Triều, đánh đuổi quân xâm lược, đã truyền cảm hứng cho vô số người khác chiến đấu. Sau chiến thắng tại Bạch Đảng, Việt Nam bước vào thời kỳ hoàng kim của độc lập và phát triển văn hóa. Các triều đại như Lý và Trần đã thiết lập một nhà nước mạnh mẽ, tập trung đồng thời tôn trọng quyền tự trị của các làng. Những ngôi đền và chùa tráng lệ đã được xây dựng. Một bộ luật phức tạp đã được phát triển. Văn miếu, trường đại học đầu tiên của quốc gia đã được thành lập. Đó là một kỷ nguyên của niềm tự hào và thành tựu vĩ đại. Văn hóa của chúng ta nở rộ thành nghệ thuật độc đáo. Âm nhạc truyền thống phát triển rực rỡ. Tinh thần đó sớm bị thử thách bởi đế chế Mông Cổ. Vào thế kỷ 22, quân đội của Hốt Tất Liệt đã phát động 3 cuộc xâm lược quê hương chúng ta. Tuy nhiên, dưới sự lãnh đạo của Hưng Đạo Đại Vương Trấn Quốc Tuấn, nhân dân ta đã tiến hành một cuộc phòng thủ anh hùng. Họ đã sử dụng chiến thuật du kích và quen thuộc địa hình. Họ đã đẩy lùi quân xâm lược hết lần này đến lần khác. Chiến thắng cuối cùng tại sông Bạch Đảng đã củng cố tinh thần bất khuất của chúng ta. Mỗi công dân, từ quý tộc đến nông dân, đều tham gia vào nỗ lực chiến tranh. Sự đoàn kết này trở thành yếu tố trung tâm trong học thuyết quân sự và bản sắc của chúng ta. Thời kỳ Pháp thuộc là một thời kỳ đau khổ và bóc lột sâu sắc. Người Pháp tìm cách cướp bóc tài nguyên của chúng ta, nhưng sự áp bức của họ chỉ làm bùng lên một làn sóng chủ nghĩa dân tộc mới và mạnh mẽ. Khắp cả nước, người dân bắt đầu tổ chức. Trong số đó có một thanh niên sau này được biết đến với tên Hồ Chí Minh. Ông đã đi khắp thế giới và trở về với một tầm nhìn sẽ đoàn kết dân tộc trong một cuộc đấu tranh chung vì độc lập. Bước ngoặt đến vào tháng 8 năm 1945. Với việc Pháp suy yếu sau Thế chiến thứ hai và đế quốc Nhật Bản bị đánh bại, cơ hội giải phóng đã đến. Dưới sự lãnh đạo của Hồ Chí Minh và Việt Minh, nhân dân đã vùng lên trong một phong trào toàn quốc được gọi là Cách mạng tháng 8. Vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc tuyên ngôn độc lập. Tuy nhiên, tuyên bố tự do của chúng ta đã không được các cường quốc thực dân chấp nhận. Người Pháp quay lại quyết tâm tái lập quyền kiểm soát của họ, dẫn đến một cuộc chiến tranh kháng chiến lâu dài và tàn khốc. Cuộc đấu tranh lên đến đỉnh điểm trong trận Điện Biên Phủ lịch sử vào năm 1954. Chiến thắng này đã gây chấn động khắp thế giới và báo hiệu sự kết thúc của chủ nghĩa thực dân ở khắp mọi nơi. Hiệp định Geneva tạm thời chia cắt đất nước. Cuối cùng, vào ngày 30 tháng 4 năm 1975, chiến tranh kết thúc với sự giải phóng Sài Gòn. Sau niềm vui thống nhất vào năm 1975, Việt Nam phải đối mặt với những thách thức to lớn. Đất nước bị tàn phá bởi hàng thập kỷ chiến tranh, nền kinh tế đổ nát và quốc gia bị cô lập với phần lớn thế giới. Những năm đầu sau chiến tranh là thời kỳ của những khó khăn và nghèo đói lớn. Rõ ràng là những cách làm cũ không đủ để xây dựng lại đất nước và đảm bảo một tương lai thịnh vượng. Năm 1986, chính phủ đã phát động đổi mới. Một sự chuyển đổi dũng cảm, thực dụng sang nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, đã giải phóng năng lượng sáng tạo, tinh thần doanh nhân của người dân Việt Nam. Cải cách đã mở cửa Việt Nam ra thế giới, khuyến khích đầu tư nước ngoài và mở rộng thương mại. Điều này đánh dấu một bước ngoặt từ kế hoạch tập trung sang một nền kinh tế năng động hội nhập. Hàng triệu người đã thoát nghèo, những tòa nhà chọc trời lấp lánh mọc lên nơi từng là chiến trường, và nền kinh tế của chúng ta trở thành một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất thế giới. Chúng ta trở thành một thành viên tích cực, được tôn trọng của cộng đồng quốc tế,
đóng góp vào sự ổn định khu vực và thương mại toàn cầu. Sự tiến bộ này là minh chứng cho sự làm việc chăm chỉ, quyết tâm và tầm nhìn hướng tới tương lai của người dân Việt Nam. Chúng ta mang trong tim tiếng vọng của Trong Đồng Đông Sơn, lòng dũng cảm của Hải Bà Trưng, thiên tài chiến lược của Trần Hưng Đạo và tầm nhìn của Hồ Chí Minh. Chúng ta đã chứng minh khả năng vượt qua những khó khăn không tưởng, đoàn kết trong khủng hoảng và thích nghi sáng tạo với một thế giới đang thay đổi. Rộng Việt Nam đã thức tỉnh, không phải là sự hung hăng mà là biểu tượng của hòa bình, thịnh vượng và tiềm năng vô hạn của một dân tộc tự hào, kiên cường, sẵn sàng viết nên chương sử vẻ vang tiếp theo của chúng ta.